Ông chủ bỏ hạt cho tôi nhé. Ừ được. 7 lạng giá 3 tệ. Lần sau mua loại đắt chút nha. Cảm ơn nha. Bà chủ, lấy 6 cái vỏ bào ngư. Được luôn. Bào ngư tính bạn 20. Lần sau mua thêm bào ngư nhé. Ok bà chủ. Bà. Ông chủ lấy 1 cân thịt đùi sao? 1 cân 2 lạng, 45 tệ nhé. Rồi cảm ơn. Bà chủ, lấy củ khoai sọ cắt khúc. Nửa củ được không? Ừ được. Khoai sọ 1 cân bao nhiêu? Khoai sọ 1 cân 7 tệ. 11 tệ nhé. Rồi cảm ơn. Ông chủ nhím biển 1 cái bao nhiêu? 1 cái 40 nhé. Lấy 8 cái. Xong rồi. Cảm ơn nhé. Bà Si làm giúp tôi món sống hùn khói nhé. Được 320 tệ nhé.